Chào mừng bạn quay lại với kênh của Hà. Hôm nay, mình muốn giới thiệu đến các bạn bộ phim Tội ác nguyên thủy. Louis, một ông chủ đồn điền cà phê giàu có. Hôm nay, anh chàng có hẹn với cô gái mà anh đã thư từ qua lại bấy lâu, cả hai hứa hôn nhưng chưa hề gặp mặt. Nhìn vào ảnh của cô gái, bạn anh cho rằng cô nàng không xứng với anh. Nhưng Louis cho rằng tốt gỗ hơn tốt nước sơn. Vẻ đẹp ẩn sâu bên trong không phải lúc nào cũng có thể nhìn thấy. Khi cô gái xuất hiện, anh rất ngỡ ngàng vì đó không phải là người trong ảnh. Người thật đẹp xinh lung linh hơn rất nhiều. Anh cho rằng có sự nhầm lẫn nào đó, nhưng cô gái xinh đẹp vẫn một mực khẳng định cô chính là Julia. Người thư từ với anh bấy lâu, ảnh anh nhận được chính là của em gái cô. Cô ấy không muốn một người đàn ông kết hôn với mình chỉ vì vẻ đẹp phồn thực bên ngoài. Nghe xong lời đường mật của cô gái, ông chủ giàu có xỉu ấp xỉu đao. Louis quá sung sướng, vì tìm được người bạn đời vừa tốt cả gỗ lại tốt nước sơn như vậy. Anh cũng tiết lộ với cô anh không phải là nhân viên quèn như thư đã viết, mà đích thị là một ông chủ giàu sụ. Rồi thì, anh chàng nhanh nhỏ mang kiệu rước nàng về dinh. Một vài hôm sau ngày cưới, anh chồng phát hiện ra nét chữ trong thư không giống của vợ mình. Hóa ra những bức thư không thực sự được viết bởi Julia. Lúc này, anh đang bận tâm đến việc phát triển mối quan hệ giường chiếu với cô vợ mới cưới xinh đẹp lại ngon cơm, nên không còn tâm trí để nghĩ nhiều về những bức thư nữa. Ngày 7 đêm 3 vào ra không kể, thời gian rảnh còn lại anh đưa nàng đến nhà hát để thư giãn. Sau khi kết thúc buổi biểu diễn, Julia lặng lẽ chuồn êm ra ngoài. Nhìn thấy điều này, Louis đi theo cô vợ mới cưới. Anh nhìn thấy vợ mình đang thì thầm to nhỏ với một gã đàn ông lạ mặt. Khi anh chồng mới cưới vừa mở mồm định gặng hỏi cô vợ, thì nàng lấy mồm lắp luôn vào miệng anh, thế là tắt tịt. Ngày hôm sau, anh nhận được một lá thư từ em gái của Julia. Trong thư cô em gái than phiền vì từ khi kết hôn, Julia chưa hề nói chuyện với mình và Louis cũng không gửi cho cô một lá thư nào. Anh khuyên vợ nên viết cho em gái một bức thư, nếu không em gái sẽ nghĩ là cô ấy đã mất tích. Một đêm, sau khi mặn nồng, anh chồng phát hiện ra những vết sẹo dài trên lưng cô vợ. Dù chỉ là cuộc hôn nhân sắp đặt qua thư từ nhưng chỉ một thời gian sau cưới, anh chồng đã phải lòng cô vợ. Chính xác ra là anh đã yêu nàng. Anh cho phép vợ tiếp cận tất cả tài khoản ngân hàng của mình và thoải mái rút tiền. Đúng là khi con chim lên tiếng thì lý trí cũng miếng bay. Một gã tiếp cận Louis tự xưng là thám tử Walter do em gái Julia thuê đến tìm hiểu cuộc sống của chị gái. Anh trả lời rằng đôi chim cu mới cưới đang rất ổn. Vài hôm sau, em gái của Julia gặp Louis. Cô ấy đã nhận được thư của chị gái gửi, nhưng cô cảm thấy kỳ lạ vì nét chữ trong thư không phải của chị gái mình. Nghe xong tin dữ, Louis phóng ngay về nhà và hỡi ôi, cô vợ mới cưới đã biến mất cùng với tất cả đồ đạc và tiền trong tài khoản ngân hàng của anh. Louis hoàn toàn suy sụp, anh đau khổ vì bị lừa cả tình lẫn tiền. Bây giờ, trong tâm trí anh chỉ muốn giết chết cô vợ lừa đảo ngay lập tức. Anh gặp tay thám tử Walter, mà anh vừa trò chuyện mấy hôm trước và thuê anh ta tìm Julia. Một vài hôm sau, tìm được manh mối cô vợ ở Havana, cả hai lên đường đến đó. Khi anh chồng không để ý, thì gã thám tử đã giấu súng của Louis để Louis không thể giết Julia. Sau đó, Louis đến một nhà hàng để dùng bữa. Ở đây anh ta nghe thấy giọng của Julia. Lần theo giọng nói, anh đã phát hiện ra vợ mình trong chiếc mặt nạ và đang nói chuyện với một ông già. Sau đó, Julia đưa ông cụ lên phòng và thân mật với ông ta. Xong việc, cô ngồi viết thư cho Billy. Cùng lúc, Louis đến đó và tra hỏi cô vợ lừa đảo về Billy, và rằng có phải nàng là kẻ giết người phi tang để thế thân hay không. Cô nàng thề thốt đó chỉ là một người bạn và gặp gỡ anh chỉ là một sự tình cờ. Cô không hề biết Julia là ai cả. Lúc này, Louis thể hiện rõ ràng anh ấy đau khổ tức giận không phải vì cô gái trước mặt đã lừa anh mà chính vì cô ấy đã rời bỏ anh mà đi. Cho dù cô ấy có là ai đi nữa thì anh vẫn yêu và tha thứ cho cô. Lúc này, cô nàng xinh đẹp thú nhận rằng nàng không phải là Julia. Tên nàng là Bunny, một cô bé mồ côi. Billy là anh bạn lớn lên cùng cô trong trại trẻ mồ côi. Đang kể thì Louis ngăn lại. Anh nói rằng anh không quan tâm quá khứ của cô. Tất cả những gì anh biết, cô chính là vợ anh. Hôm sau, thám tử báo tin đã tìm thấy xác của Julia thật và cảnh sát cũng bắt đầu truy lùng Bunny. Khi nghe điều này, Louis rất lo lắng, anh quyết định đưa vợ đến ẩn náu ở một thành phố khác. Nhưng ngay cả khi ở đó, gã thám tử vẫn tìm được anh. Walter cho rằng Louis đang cố giấu Julia. Sau đó, một cuộc ẩu đả xảy ra giữa hai người. Louis đã vô tình bắn tay thám tử. Khi thấy Bunny, Walter cố gắng đi về phía cô ấy. Thấy vậy, anh ta bắn Walter một lần nữa. Nghĩ rằng mình đã giết người, anh rất đau khổ. Cô vợ lúc này khuyên anh nên trốn đi một thời gian. Louis đồng ý với điều này, và anh ấy đi lấy vé tàu. Sau khi Louis rời đi, gã thám tử lúc này lồm cồm bò dậy.
thì ra đây chỉ là một màn lừa đảo. Walter không phải là thám tử, mà là Billy và anh ta chưa chết. Anh ta đã thay đạn giả vào súng của mình và lừa Louis bắn mình, bằng chính khẩu súng điều đó. Billy muốn lừa để anh chồng đến San Diego và bán hết cổ phần của công ty. Sau đó cả hai sẽ đánh cắp số tiền đó và bắt đầu một cuộc sống mới. Lúc này, cô vợ Bunny không còn muốn làm theo lời đồng bọn nữa vì hình như cô đã bắt đầu có tình cảm với anh chồng mới cưới. Trước sự bức ép của Billy, cô buộc phải đồng ý tiếp tục vai diễn tàn nhẫn này. Khi đến San Diego, hai vợ chồng tiêu sạch nhẵn số tiền mang theo, và cả hai bắt đầu kiếm tiền bằng cách đánh bạc. Cả hai cùng đến sòng bạc, nơi cô vợ làm nhân viên phục vụ, và anh chồng là người chơi. Cô vợ đi quanh rót đồ uống, xem bài của những người chơi rồi tìm cách báo lại cho chồng. Bằng cách này, Louis đã thắng được rất nhiều tiền. Phát hiện cặp đôi bày trò, tất cả hùa nhau tẩn cho anh chồng một trận. Còn cô vợ thì bị mang ra đốt lò tập thể. Không còn cách nào khác, ngày hôm sau, anh chồng quyết định bán cổ phần của mình. Đêm muộn, anh tình cờ thấy vợ bỏ ra ngoài lấy thuốc. Thấy kỳ lạ, anh bám theo thì phát hiện ra gã thám tử chưa chết. Thông qua cuộc nói chuyện của hai người anh đã hiểu ra tất cả. Anh lặng lẽ quay về. Cô vợ về nhà bỏ độc vào cà phê của chồng. Louis nói với vợ rằng anh đã biết đây, không phải là cà phê ngon đi vào lòng người mà là tách cà phê đi vào lòng đất. Trước họng súng của chồng, cô vợ khai hết kế hoạch lừa đảo của mình và Billy, cũng chính bạn trai cũ của cô. Khẳng định với cô gái trước mặt rằng dù cô là ai, xấu tốt thế nào, anh vẫn yêu cô. Louis nốc cạn cốc cà phê. Bunny cố gắng ngăn chồng nhưng không kịp. Vừa lúc đó, đèn vụt tắt. Thấy vậy, Billy đứng bên ngoài bước vào trong. Bunny đã kịp đưa Louis trốn ra ngoài. Hiểu được tình yêu mà Louis dành cho mình, cô tìm cách đưa anh đến nhà ga để cứu anh. Nhưng Billy đã bắt kịp cả hai. Trong lúc Billy tấn công cô, Louis đã bắn Billy bằng đạn thật. Khi nghe thấy tiếng súng, một số người đến đó, Bunny yêu cầu họ gọi bác sĩ cho Louis, và bắn chết Billy trước mặt tất cả mọi người. Bunny nhận mình là kẻ giết người và nhận án tử hình. Tuy nhiên, khi cảnh sát đến phòng giam đưa cô ấy đi thụ án, thì chỉ còn một linh mục đang ở đó với quần áo của Bunny. Bunny đã trốn thoát khỏi nhà tù. Cặp đôi vợ chồng lừa bịp này bắt đầu kiếm tiền lại bằng cách đánh bạc bịp. Dù bây giờ không còn giàu có như xưa nhưng cả hai thật sự rất hạnh phúc. Tóm tắt đến đây thôi, các bạn hãy xem phim để cảm nhận sâu sắc hơn về bộ phim tình cảm tâm lý này, cũng như mãn nhãn với các màn thân mật của cô nàng xinh đẹp Angelina Jolie. Đừng quên like, share và đăng ký để ủng hộ cho kênh của Hà nhé. Cảm ơn các chim non.